MG7, chiếc flagship của thương hiệu xe Trung Quốc và là mẫu sedan cỡ D vừa mới xuất hiện tại thị trường Việt Nam. Rất tiếc là ở thời điểm hiện tại chúng tôi đang được tiếp cận mẫu xe này dưới dạng trước khi ra mắt, thế nên là thực tế chúng ta sẽ chưa thể nào trả lời câu hỏi là MG7 có giá bao nhiêu. Tuy vậy thì động cơ 2.0 đặc biệt mạnh của nó sẽ là chi tiết mà chúng ta sẽ khám phá ở video lần này. Về động cơ 2.0 turbo được trang bị ở trên chiếc MG7 thì khá đáng tiếc là chúng ta không có phiên bản mạnh tới 261 mã lực ở thị trường Trung Quốc. Và tại Việt Nam, thông số đầu ra sẽ là 227 mã lực và 380 Nm mô men xoắn. Và với những thông số như vậy thì tôi cho là cũng đã đủ quá sức hấp dẫn rồi. Các bạn có thể nhìn ngay dưới mặt bằng phân khúc hạng D hiện nay thì chiếc MG7 ở đây đã có những cái thông số đầu ra quả thật là vượt trội hoàn toàn. Ngoài ra nói về thông số ở trên giấy tờ, còn một điểm nữa cực kỳ đáng nhắc tới với chiếc MG7 đó là nó sở hữu hộp số tự động 9 cấp. Một thông số cũng hết sức ấn tượng mà thông thường các bạn chỉ được nhìn thấy ở trên những chiếc xe hạng sang. Và vận hành thực tế của nó, chúng ta sẽ bắt đầu ngay với chế độ normal ở đây. Chiếc MG7 với động cơ turbo. Điểm đầu tiên có lẽ là khiến cho tôi cảm thấy khá là ấn tượng với khối động cơ này, đó là mức độ trễ turbo của nó là khá thấp. Các bạn có thể tạo ra những cái pha đạp ga như vừa rồi với cái vòng tua tương đối lớn và mức độ đáp ứng của động cơ gần như là tức thời. Về sức mạnh tổng thể thì rõ ràng là 227 mã lực là một con số cũng hết sức thoải mái cho một chiếc thuộc diện cỡ D như thế này. Và cơ bản thì anh em sẽ dễ dàng cảm nhận được sự khác biệt của nó bằng một vài pha đạp ga nhẹ nhàng ở trạng thái xuất phát. Ok, và chúng ta sẽ tiếp tục thử nghiệm với khối động cơ turbo này bằng một pha xuất phát tại trạng thái đứng yên. Vừa rồi thì tôi có một pha tăng tốc giữa chừng đáp ứng khá tốt rồi. Ở trạng thái đứng yên chúng ta sẽ cùng khá thú vị. Các bạn có thể cảm nhận được cái tiếng máy khá phấn khích của chiếc MG7 ở giải vòng tua có lẽ chỉ khoảng 2.000 vòng một phút. Ngay ở chế độ normal, một điểm khác cũng cần lưu ý với chiếc xe này là chúng ta có pull knob ở đây. Các bạn có thể mở bô lên và kéo thử. Khá hay. Phần sức mạnh thì tôi cho rằng nếu mà so sánh ngay với chiếc thuộc diện lực sĩ của phân khúc hiện nay là chiếc Honda Accord thì khối động cơ này hoàn toàn có sự lấn lướt cả về công suất cực đại cho tới những cái pha thay đổi vận tốc giữa chừng, sự đáp ứng về mặt mô men xoắn của nó. Ta sẽ chuyển qua một chút với Sport Mode. Đúng như tôi dự đoán thì với một khối động cơ mà nó đã sổ ra sức mạnh khá là dữ dằn ngay từ Normal Mode thì ở Sport Mode các bạn sẽ không cảm nhận được sự khác biệt quá lớn đâu. Vừa rồi tôi đã chuyển sang Sport Mode và thử đạp thì có lẽ mức độ đáp ứng của nó cũng sẽ chỉ thay đổi gọi là một chút xíu so với Normal Mode thôi. Và sẽ vẫn tiếp tục nói tới phần động cơ. Ở đây tôi sẽ chuyển qua chế độ Eco Mode. Eco Mode thì tất nhiên rồi, các bạn sẽ nhìn thấy phần các bạn có thể nghe thấy thông qua cái phần Action Cam ở đây là cái tiếng tôi đạp ga. Đó. Tua nó có lên nhưng mà chúng ta sẽ nhận thấy là cái mức độ trễ nải nó cũng sẽ được thể hiện rõ ràng hơn. Eco Mode thì với tôi là có cái chế độ có cái sự thay đổi rõ rệt hơn so với Sport Mode. Ở đây thì Normal Mode nó cũng đã đủ để thể hiện được uy lực của chiếc xe này rồi. Tuy nhiên thì ở Eco Mode tất nhiên là khi các bạn giữ ga đủ lâu, chúng ta sẽ vẫn có một cái mức độ boost rất là mạnh của turbo ở đây. Tiếng bô khi mà mở on nghe giải vòng tua 4-5 nghìn thì thực sự là giòn giã đấy. Anh em ở ngoài sẽ cảm nhận được. Ok, quay trở về với Sport Mode. Như vậy là về cơ bản thì sức mạnh của khối động cơ này với tôi tới thời điểm này ở trong những cái khoảnh khắc trải nghiệm rất nhanh như này là cực kỳ ấn tượng. Nó ấn tượng cả ở việc các bạn có công suất cực đại lớn, có mức độ đáp ứng nhanh và cả phần tua máy rất ngọt nữa. Các bạn có thể lên những cái giải vòng tua 4-5 nghìn vòng và không hề cảm nhận thấy mức độ dồn ép lên cỗ máy này, mà tạo ra một cái hệ động lực ở đây về tổng thể là rất tốt. Chúng ta có một con đường sâu hơn, khá ok. Nói về cả mức độ rung động lẫn tiếng ồn của động cơ. Để nói về cái sự hấp dẫn của khối động cơ này thì tôi cho rằng nó hoàn toàn có thể tự tin đứng cạnh những cỗ máy rất tốt của phân khúc hạng D hiện nay.
Hộp số tự động 9 cấp thì cho tới hiện tại tất cả những cái pha xử lý của nó với tôi đều là cực kỳ mượt mà. Chưa hề có một cái pha lỡ dở nào ở đây cả. Như các bạn đang thấy thì tôi cũng đã thử test với những cái pha dồn ép xe theo kiểu là tăng tốc, phanh lại và lại tăng tốc. Thì hộp số vẫn đang chưa bị khuất phục. Pha vào cua sâu để thử thách một chút với cái phần treo của xe. Thực sự là khi mà nhận được thông tin về chiếc MG7 ở Việt Nam chỉ còn sử dụng động cơ 227 mã thay vì 261 mã thì bản thân cá nhân tôi có một chút nói thế nào nhỉ, hơi bị tụt kỳ vọng. Nhưng mà sau khi vận hành cỗ máy này thì phải nói là đây với tôi hiện tại là cỗ máy hấp dẫn nhất ở trong phân khúc sedan cỡ D. Các bạn sẽ thực sự khó tìm kiếm được một cái cảm xúc thăng hoa như này ở trên những chiếc xe kiểu loanh quanh khoảng 1,5 tỷ đồng ở thị trường Việt Nam. Về phần treo, chúng ta sẽ cùng thử thách nó một chút với một pha di chuyển nhanh và lấy lái như thế này. Khá tốt. Không quá dày dặn. Nhưng với tôi thì đây sẽ là một hiệu năng treo theo kiểu có thể cân đối khá tốt giữa nhu cầu gia đình và trạng thái thăng hoa của người cầm lái. Một lần nữa, với một pha chạy rích rắc với vận tốc khoảng trên 60 km/h. Khá hay. Nếu như nhìn vào phần ngoại hình và la răng tới 19 inch của chiếc MG7 thì tôi tin là các bạn có thể sẽ tưởng tượng ra nó là một mẫu xe chạy có phần hơi cục. Nhưng thực tế thì nó lại xử lý những cái pha lắc lái như vừa rồi rất êm. Hiện tại thì mặt đường mà chúng tôi đang thử nghiệm là một mặt đường rất tốt. Thế nên là để đánh giá về cái mức độ trung hòa các va đập của chiếc MG7 sẽ là hơi vội. Tuy vậy thì tôi nói tới góc độ xử lý, nó đang tạo ra được mức độ cân đối, một điểm vô cùng quan trọng với một chiếc như MG7. Ở Việt Nam thì chắc chắn rồi, với một chiếc sedan cỡ D như này thì chúng ta sẽ không thể nào kỳ vọng nó là một chiếc xe thể thao được, mà nó sẽ phải là một chiếc xe phục vụ gia đình. Ngoài cái ngoại hình nhìn rất là đẹp mắt, rất là cúp của chiếc MG7 thì rõ ràng là cái mục tiêu cuối cùng của nó vẫn phải là chở gia đình. Và một hiệu năng treo theo kiểu cân đối như này với tôi là sự hợp lý. Và có lẽ thì điểm tiếc nuối với cá nhân tôi khi nhắc tới chiếc xe này vẫn nằm ở phần cảm giác lái. Thực sự thì trong 7-8 năm nay, trong quá trình theo dõi xe hơi một cách rất sát sao và làm các video ở trên YouTube thì cá nhân tôi cảm thấy luôn luôn tiếc nuối cho nhiều mẫu xe Trung Quốc khi mà nó có nhiều điểm hấp dẫn nhưng lại đánh rơi cái sự tròn trịa ở phần cảm giác lái. Chiếc MG7 tổng thể có một phần trợ lực là rất nhẹ, và quan trọng là khi mà các bạn đánh lái nhiều như này thì cái mức độ căng khít của vô lăng nó không hoàn toàn thể hiện được cái góc đặt của bánh xe, nó không thể hiện được cái quỹ đạo của chiếc xe. Thành ra là khi mà chúng ta chạy quá nhanh và lấy lái ấy, thì cái cảm xúc nó không được trọn vẹn. Hơi đáng tiếc với một chiếc có cái phần treo khá cân đối và đặc biệt là phần máy cực mạnh như thế này. Quay trở lại một chút với phần treo thì khi mà các bạn đi qua những cái gờ giảm tốc như này, cái mức độ dội của nó không lớn. Và đặc biệt là khi mà tôi có những cái pha lắc lái rất nhanh như vừa rồi thì các bạn có thể thấy là việc giữ quỹ đạo của xe được thực hiện rất tốt. Hiệu năng treo và hiệu năng máy cho tới giờ là cực kỳ tương xứng với cái ngoại hình thể thao của chiếc xe này. Nhưng hơi đáng tiếc là phần trải nghiệm của vô lăng ở đây không quá tốt. Một thử nghiệm cuối cùng với chiếc MG7 đó là nút Super Sport. Trước đây ở trên chiếc MGHS phiên bản cũ, phiên bản 2.0 Trophy cũ thì tôi có nói là chiếc một trong những nút Super Sport, một trong những nút Sport nó mang lại hiệu năng rõ rệt nhất của thế giới xe phổ thông. Tức là khi mà các bạn chạy chiếc MGHS cũ ở giải vận tốc khoảng 670, giữ đều ga và ấn Super Sport, chiếc xe nó ngay lập tức bắn vọt đi, giống như cách thể hiện của nút Sport Chrono ở trên một chiếc Porsche vậy. Và ngay bây giờ chúng tôi sẽ thử nghiệm với chiếc MG7. Vận tốc khoảng 60, 70. Không, nó không còn cảm giác đấy nữa. Nó không còn sự bắn tụt đi giống như chiếc MGHS nữa.
Nhưng ngay lập tức thì các bạn sẽ nhìn thấy cái phần thể hiện đồ họa ở đây nhìn nó đẹp mắt hơn khá nhiều. Tôi sẽ thử lại một lần nữa với giải tua cao hơn, tạm tắt Super Sport và thử nghiệm với giải tua cao hơn. Giải tua cao hơn thì các bạn sẽ nhận thấy sự thay đổi. Khoảng 3.500 vòng như vừa rồi, ấn Super Sport và xe sẽ ngay lập tức thay đổi trạng thái. Ok, nút Super Sport cũng có giá trị chứ không phải là một nút để chơi. Như vậy là với một cái trải nghiệm theo kiểu cưỡi tên lửa xem hoa thì tôi tạm đưa ra kết luận là chiếc MK7 hiện giờ chưa biết giá bao nhiêu nhưng nó đang thể hiện về mặt hiệu năng động cơ, mức độ êm ái của động cơ, sức mạnh của động cơ và phần treo thuộc diện hấp dẫn nhất phân khúc hiện nay. Tất nhiên, rào cản của chiếc xe này vẫn nằm ở thương hiệu và ở giá bán nữa. Tôi tin rằng nếu nó có một giá bán theo kiểu quá thuyết phục thì nó sẽ trở thành một chiếc xe hấp dẫn. Như thường lệ thì chúng tôi sẽ vẫn có những cái video chi tiết sâu hơn về chiếc MK7 ở phía sau. Hẹn gặp lại anh em và đừng quên chia sẻ video này nếu cảm thấy thú vị. Ngoài ra chúng tôi cũng đã có sẵn một video theo kiểu trải nghiệm rất nhanh nói về thiết kế, kích thước rồi trang bị của mẫu xe này. Các bạn có thể tìm thấy video đó ngay ở phần mô tả. Hẹn gặp lại anh em ở rất nhiều video khác của GearUp.